Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao giữa thế giới ngập tràn thông tin, tâm hồn ta lại càng thêm cô độc? Vì sao mỗi lời nói, dù được đăng tải hàng triệu lần, vẫn không thể xoa dịu được nỗi đau sâu thẳm của một con người? Điều này nghe thật điên rồ, nhưng sự thật là nhân loại đang chịu đựng nỗi đau lớn nhất của thời hiện đại, sự cô lập trong ngôn ngữ, nơi lời nói nhiều nhưng chân lý lại vắng bóng, nơi mỗi người khao khát một tiếng nói đủ uy lực để xé toạc màn vô minh và chỉ lối ra cho những ràng buộc khổ đau không tên. Giữa thời đại hỗn loạn ấy, người ta lại càng khao khát một lời hứa vĩ đại rằng có một thứ sức mạnh của ngôn từ, không đến từ kiến thức hay tài hùng biện thế tục, mà đến từ sự giác ngộ, thứ có thể chuyển hóa lời nói thành ánh sáng dẫn đường. Và đây là Thiên Anh hùng ca về bậc thầy của lời nói ấy. Trong vũ trụ bao la, nơi mặt trời chánh pháp bừng lên, soi rọi vạn loài, có những ánh sao lấp lánh giữa đêm trường vô minh. Nhưng hiếm có ngôi sao nào sáng rực và hùng vĩ như tôn giả Bằng Kỳ Sa, Vengita, bậc được Đức Thế Tôn tôn xưng là đệ nhất biện tài. Người là hạt giống của mặt trời, là tiếng sấm khai mở lối ra cho chúng sanh u tối. Hành trình này kể về một đời dâng hiến, từ thiên tài thế tục hóa thành thánh giả A-la-hán, dùng lời nói nhiệm màu chuyên chở đạo pháp đến bến bờ giác ngộ. Kinh thành Xá Vệ Savatthi không chỉ là một trung tâm thương mại tấp nập, đó còn là thánh địa của học thuật và triết lý, nơi dòng chảy của cải và trí tuệ gặp nhau. Giữa những ngôi nhà lầu san sát, với mùi hương của trầm và gia vị đắt tiền phảng phất trong không khí, tôn giả Bằng Kỳ Sa đã đản sinh trong một gia đình thuộc dòng dõi Bà La Môn cao quý. Gia đình người vốn nổi tiếng vì giữ gìn sự thuần khiết của truyền thống Vệ Đà, sớm nhận ra đứa con trai này mang một thiên phú hiếm có, không chỉ ở trí nhớ siêu phàm mà còn ở sự nhạy cảm sâu sắc với âm thanh và nhịp điệu của vũ trụ. Từ thuở bé, Bằng Kỳ Sa đã bộc lộ khả năng xuất chúng, bộ giáo điển Vệ Đà khổng lồ, tinh hoa, tri thức của thời đại, được người thông suốt và thuộc lòng như thể đó là ký ức của chính mình từ vô lượng kiếp trước. Người có thể đối đáp, biện giải và phân tích mọi câu hỏi liên quan đến giáo lý với sự chuẩn xác tuyệt đối, khiến các học giả già dặn cũng phải cúi đầu thán phục. Nhưng điều phi thường nhất nơi người chính là thiên phú làm thơ tuyệt vời, một biệt tài đã tách biệt người khỏi mọi học giả khác. Thơ của Bằng Kỳ Sa không chỉ là vần điệu, đó là sự rung động của tâm hồn trước lẽ sống và sự chết. Những câu thơ người viết ra chứa đựng xúc cảm sâu sắc trước vẻ đẹp của cuộc đời, từ ánh nắng ban mai rải trên dòng sông Aithiravat đến sự tĩnh lặng của khu rừng, hay nỗi thống khổ hiện rõ trên gương mặt một người hành khất. Thơ của người luôn ngập tràn lòng nhân ái, nhưng xen lẫn trong đó là một nỗi buồn vô hạn, một sự thấu hiểu mơ hồ về tính chất phù du của mọi thứ. Khi trưởng thành, tài năng ấy được mài dũa dưới sự hướng dẫn của một vị đạo sư Bà La Môn lừng danh. Chính tại đây, Bằng Kỳ Sa không chỉ hoàn thiện kỹ năng thơ ca và hùng biện, mà còn thành tựu được một năng lực kỳ lạ, một biệt tài khiến danh tiếng người vang xa khắp xứ Kiều Tác La. Biệt tài gõ đầu lâu, người đã khuất rồi tiên đoán cảnh giới tái sinh của họ. Đối với người dân Xá Vệ, đây là một phép lạ vượt lên trên mọi triết lý khô khan. Bằng Kỳ Sa không cần phải suy luận hay bói toán. Người chỉ cần đặt đầu chiếc gậy thiền của mình lên hộp sọ khô lạnh, lắng nghe âm vang rỗng tuếch của nó, và dường như ngay lập tức người nhìn thấy con đường linh hồn ấy đã đi qua. Mỗi lần thực hiện nghi thức này, người đều trải qua một sự kết nối tâm linh mãnh liệt với 4 loại âm thanh vang vọng từ đầu lâu: âm thanh của cõi địa ngục, nghiệp nặng nề, cõi ngạ quỷ, đói khát, chấp trước, cõi súc sinh, mù mờ, vô tri, và cõi trời, an lạc tạm thời. Người luôn trả lời chân thật, rõ ràng. Những lời tiên đoán đó vừa là niềm an ủi cho người sống, biết được thân quyến an lành, vừa là lời khích lệ mạnh mẽ, hãy sống tốt hơn, bởi vì những gì ta gieo hôm nay sẽ quyết định âm vang của chiếc đầu lâu này sau này. Giáo phái Bà La Môn nhận thấy cơ hội hiếm có này, họ tôn sùng Bằng Kỳ Sa như một vị thánh sống, một minh chứng cho sức mạnh của kinh Vệ Đà, và đưa người đi khắp mọi nơi để chiêu mộ tín đồ. Danh tiếng Bằng Kỳ Sa vang danh khắp chốn giao thương, nơi kinh thành tấp nập, trở thành biểu tượng của sự kết hợp giữa trí tuệ cổ xưa và năng lực siêu nhiên. Người trở thành một ngọn hải đăng của niềm tin, một nhà tiên tri được săn đón, nhưng đồng thời bên trong người
vẫn còn một khoảng trống sâu thẳm, không lời thơ nào có thể lấp đầy được. Đoàn người du hành và chiêu mộ tín đồ của Tôn Giả Bằng Kỳ Sa cuối cùng quay trở lại kinh thành Xá Vệ. Nhưng lúc này, Xá Vệ đã khác. Không khí không chỉ có mùi hương của trầm hương và tiền bạc, mà còn phảng phất một hương vị của sự an tịnh và giác ngộ. Đức Thế Tôn, tại Tinh Xá Kỳ Viên, đang hoàng hóa. Quy đức và giáo pháp của người tạo thành một sức hút vô hình, nhưng mãnh liệt, cuốn hút mọi tầng lớp xã hội, từ vua chúa Prasenajit đến những người nghèo khổ nhất. Khi nghe về Đức Thế Tôn, Tôn Giả Bằng Kỳ Sa cảm thấy một sự rung động lạ lùng, một cảm giác déjà vu mà mọi lời thơ người từng sáng tác đều không thể diễn tả được. Không chút chần chừ, người lập tức dẫn đoàn tùy tùng Bà La Môn của mình tìm đến Tinh Xá Kỳ Viên, nơi giảng đường trang nghiêm, để gặp và tham vấn đấng giác ngộ. Bước vào tịnh xá, người không thấy sự khoa trương, chỉ thấy sự tĩnh lặng tuyệt đối. Từng hạt cát, từng chiếc lá rụng dường như đang giữ im lặng trước sự hiện diện vĩ đại. Tôn giả cảm giác như Đức Thế Tôn đã biết trước và đang chờ đợi mình. Người lặng mình ngắm dung nghi từ ái hiền hậu của Thế Tôn. Ánh mắt người không mang sự phán xét, mà là sự thấu hiểu vô hạn, như chứa đựng toàn bộ vũ trụ. Trước sự uy nghiêm nhưng gần gũi đó, mọi kiêu căng, mọi tự mãn của một thiên tài thế tục trong Bằng Kỳ Sa tan biến. Người quỳ xuống đảnh lễ, cảm thấy mình chỉ là một đứa trẻ đang đứng trước đại dương chân lý. Đức Thế Tôn cất tiếng hỏi, lời như tiếng chuông ngân từ ngàn xưa vọng lại, trầm ấm và thấu suốt. Này Bằng Kỳ Sa, có phải ngươi có biệt tài biết nơi sinh của người đã khuất? Tôn giả thành kính đáp, bạch Thế Tôn, đúng như vậy. Con chỉ cần gõ nhẹ vào đầu lâu của người đã mất là sẽ biết họ tái sinh trong cõi nào. Đó là một khả năng con đã thành tựu được, dù con chưa hiểu rõ bản chất của nó. Đức Thế Tôn mỉm cười, nụ cười chứa đựng sự thương xót và khích lệ, rồi tiếp tục thử thách một cách nhẹ nhàng. Này Bằng Kỳ Sa, vậy ngươi có thể đoán được nơi sinh của 5 người đã khuất này không? Bạch Thế Tôn, con xin vâng lời. Trước sự chứng kiến của chư tăng và đoàn Bà La Môn đi cùng người, Đức Thế Tôn cho người đưa ra 5 chiếc đầu lâu. Tôn giả Bằng Kỳ Sa bước đến. Đây là lúc danh tiếng của người được kiểm chứng, là lúc thiên tài thế tục đối diện với trí tuệ siêu việt. Người lần lượt chạm nhẹ gậy vào từng chiếc đầu lâu, tập trung hết thảy năng lực và sự cảm nhận tâm linh của mình. Với 4 chiếc đầu tiên, Tôn giả trả lời chính xác và nhanh chóng. Chiếc thứ nhất tái sinh vào cõi địa ngục, thưa Thế Tôn, âm thanh đầy dẫy nỗi tuyệt vọng. Chiếc thứ hai tái sinh vào cõi súc sinh, thưa Thế Tôn, âm thanh tối tăm, vô tri. Chiếc thứ ba tái sinh vào cõi ngạ quỷ, thưa Thế Tôn, âm thanh của sự chấp trước không nguôi. Chiếc thứ tư tái sinh vào cõi trời, thưa Thế Tôn, âm thanh nhẹ nhàng nhưng vẫn còn sự ràng buộc của lạc thú tạm bợ. Nhưng đến chiếc đầu lâu thứ 5, điều kỳ lạ xảy ra. Tôn giả Bằng Kỳ Sa dùng hết khả năng và sự cảm nhận của mình, thử lại vài lần. Người gõ nhẹ, lắng nghe, nhưng không có bất kỳ âm thanh nào đáp lại, không có hình ảnh nào hiện ra, chỉ là một sự tĩnh lặng vô cùng, một khoảng không rỗng tuếch mà ngay cả trí tuệ siêu phàm của người cũng không thể xuyên thấu. Mồ hôi lấm tấm trên trán, sự tự tin của người tan biến. Người ngước nhìn Đức Thế Tôn với vẻ bối rối, trong lòng dâng lên một nỗi sợ hãi sâu sắc. Lẽ nào có một sự thật, một cảnh giới mà ta chưa từng biết đến? Đức Thế Tôn cất lời, giọng trầm ấm nhưng vang vọng đến tận đáy tâm hồn Bằng Kỳ Sa. Này Bằng Kỳ Sa, người có biết nơi tái sinh của người này chăng? Bằng Kỳ Sa cúi đầu, sự khiêm nhường thế, chỗ cho sự tự phụ. Bạch Thế Tôn, con không biết à, con đã dùng hết khả năng, nhưng chiếc đầu lâu này hoàn toàn im lặng, như thể nó đã vượt ra ngoài mọi quy luật của sinh tử. Kính xin Đức Thế Tôn từ bi, người có biết chăng? Thế Tôn mỉm cười, tuyên bố một sự thật vĩ đại, một chân lý đã đánh thức toàn bộ tâm trí của Venjisa. Này Bằng Kỳ Sa, không một điều gì trong vũ trụ này mà Như Lai không biết. Ngươi không thể đoán được, bởi vì người này đã hoàn toàn vượt thoát khỏi tam giới, vĩnh viễn không còn luân hồi tái sinh nữa. Người này đã chứng đắc A-la-hán quả. Tâm trí Bằng Kỳ Sa như bừng tỉnh trước ánh sáng chánh pháp. Cái tài năng thế tục của người vốn chỉ có thể biết được những gì còn nằm trong vòng sinh tử, đã chạm đến giới hạn. Đối diện với cái tuyệt đối của Niết Bàn, mọi biện tài và trí tuệ
Bà la môn của người trở nên vô dụng. Sự im lặng của chiếc đầu lâu thứ 5 chính là lời giảng thâm sâu nhất. Tôn giả kinh ngạc hỏi: Thưa Thế Tôn, làm thế nào mà người có thể biết được nhiều như vậy ạ? Bí thuật ấy là gì? Nó phải vĩ đại hơn tất cả những gì con từng học. Đức Thế Tôn khẽ mỉm cười, dịu dàng đáp: Này Bằng Kỳ Sa, Như Lai biết bằng bí thuật của riêng Như Lai. Đó là con đường bát chánh đạo, là trí tuệ vô thượng, thứ giúp Như Lai thấy rõ nguồn gốc và sự chấm dứt của mọi luân hồi. Tâm trí Bằng Kỳ Sa lúc này đã hoàn toàn bị chinh phục, không bởi một phép lạ hào nhoáng, mà bởi một sự thật không thể chối cãi. Người lập tức thỉnh cầu, lời nguyện thiết tha, dứt khoát từ bỏ mọi vinh hoa và danh tiếng đã gây dựng. Kính bạch Thế Tôn, xin người hãy dạy lại con bí thuật ấy. Này Bằng Kỳ Sa, Như Lai chỉ dạy điều này cho những ai đã gia nhập tăng đoàn, những người đã hoàn toàn từ bỏ gánh nặng thế gian để chuyên tâm tu tập. Không chút do dự, tôn giả Bằng Kỳ Sa liền quỳ xuống chắp tay đảnh lễ, lòng thanh thản một cách kỳ lạ. Bạch Thế Tôn, nếu vậy, xin người cho phép con được xuất gia. Ngay chiều hôm ấy, trong sự ngạc nhiên của đoàn Bà La Môn và sự hoan hỷ của chư tăng, tôn giả Bằng Kỳ Sa cạo bỏ tóc, khoác lên tấm y ca sa, chính thức trở thành đệ tử của đấng chánh giác, bắt đầu một hành trình mới hoàn toàn khác, hành trình từ bỏ nghệ thuật của lời nói để tìm về sự im lặng của chân lý. Sau khi xuất gia, tôn giả Bằng Kỳ Sa, người đã quen với sự ngưỡng mộ và lời tán dương, giờ đây phải đối diện với kẻ thù lớn nhất, chính tâm trí của mình. Người chuyên tâm tu tập, không một giây phút sao lãng. Ngày đêm, người lặng lẽ tọa thiền trong am thất. Người muốn làm chủ tâm, như người đã từng làm chủ lời nói của mình. Nhưng nghiệp duyên của một thiên tài thế tục, của một người đã dùng ngôn ngữ để tôn vinh cái đẹp và tình yêu, còn mắc kẹt. Mỗi khi người bắt chân lên ngồi thiền, tâm người không nhiếp vào định được. Thay vì sự tĩnh lặng, những hình ảnh, âm thanh, xúc cảm cũ lại ùa về. Đó là những khuôn mặt kiều diễm người từng ngợi ca trong thơ, là những lời tán thán từ đám đông, là sự khao khát về những vần thơ mới. Lời nói bên ngoài đã im lặng, nhưng tiếng nói bên trong lại ồn ào và lôi kéo. Người đấu tranh với chính lương tâm mình. Bằng Kỳ Sa ngồi trong am thất, bóng tối che phủ ngoại cảnh, nhưng trong tâm trí người lại là một bữa tiệc ánh sáng và thanh âm rực rỡ của thế giới người đã từ bỏ. Giọng Bằng Kỳ Sa, Thánh A-la-hán trong tương lai, tự vấn: Lạy Phật, con phải chọn điều gì? Áo lụa đắt tiền này, danh tiếng vang xa này, hay tấm vải bố thô ráp, đơn sơ, phủ lấy những người nghèo đói cùng khổ? Con đã chọn tấm y ca sa rồi, nhưng vì sao hình bóng kiều diễm của người phụ nữ xá vệ kia vẫn hiện hữu? Lạy Đức Thế Tôn, con đã buông bỏ mọi thứ, nhưng cái tài này, cái khao khát dùng lời nói để tô điểm cho cái đẹp, nó cứ như một ngọn lửa tham ái âm ỉ trong tim con. Một giọng nói nội tâm, phần chấp trước còn sót lại, đáp lại: Ngươi là Bằng Kỳ Sa, bậc thầy của ngôn ngữ. Ngươi có thể dùng thơ ca để đưa đạo vào đời, vì sao phải ép mình trong sự im lặng khô khan này? Sự an lạc của Niết Bàn có thật sự đẹp hơn vẻ đẹp của một cánh hoa sen đang nở, hay sự trong trẻo của dòng nước Aisiravat chăng? Giọng Bằng Kỳ Sa đáp lại, lời lẽ thấm đẫm sự đấu tranh: Không, đó là ảo ảnh. Chính Đức Thế Tôn đã chỉ cho ta thấy giới hạn của cái tài ấy. Ta chỉ biết được cảnh giới trong luân hồi, không thể thấy được cảnh giới siêu việt. Áo lụa hay tấm vải bố, kiều diễm hay xấu xí, tất cả đều là vô thường. Ta khao khát sự im lặng của chiếc đầu lâu thứ 5, sự im lặng của bậc A-la-hán. Đó mới là cái đẹp vĩnh cửu. Sau nhiều ngày nỗ lực trong sự bất an, người quyết định tìm kiếm sự trợ giúp. Người đến tham vấn tôn giả Ananda, bậc đa văn và là thị giả thân cận của Đức Thế Tôn. Người được biết đến với trí nhớ hoàn hảo và sự thấu hiểu sâu sắc giáo pháp. Kính bạch tôn giả Anand, tâm con rất bất an. Bằng Kỳ Sa trình bày nỗi khổ tâm mình với vẻ mặt mệt mỏi vì sự đấu tranh nội tại. Mỗi khi con bắt chân lên ngồi thiền, những hình ảnh, âm thanh, xúc cảm lại ùa về, khiến con không thể nhớ được công phu, không thể an trú. Đặc biệt là những hình ảnh về cái đẹp của thế gian, chúng quấn lấy con như dây leo. Con đã bỏ nhà, bỏ tài năng, nhưng dường như chưa bỏ được cái tâm tham luyến này. Xin tôn giả từ bi chỉ dạy cho con. Tôn giả Anand với lòng trắc ẩn của một bậc thánh,
đã dùng lời giáo hóa thâm sâu để giúp người hiểu ra bản chất của sự chấp trước. Này hiền giả Bằng Kỳ Sa, tôn giả A Nan bắt đầu, giọng người nhẹ nhàng nhưng mang sức nặng của ngàn lời giáo huấn. Hiền giả là bậc thầy của ngôn ngữ, nhưng hiền giả đã quên mất bài học lớn nhất mà chính những lời nói của hiền giả đã chứng minh. Mọi thứ đều phải chịu sự biến hoại. Hiền giả chấp trước vào cái đẹp, nhưng cái đẹp ấy có bền vững không? Hiền giả hãy quán chiếu về sự vô thường. Mọi thanh sắc thế gian, dù đẹp đến đâu, dù được hiền giả ngợi ca hùng hồn đến mấy, rồi cũng phải chịu sự biến hoại, tan rã. Cái hiền giả nhìn thấy bằng mắt thường chỉ là lớp vỏ ngoài mỏng manh. Này hiền giả hãy quán chiếu bất tịnh. Thân xác này là vô thường, sắc đẹp mà hiền giả luyến ái chỉ là vẻ bề ngoài bao bọc lấy những thành phần bất tịnh bên trong như máu, dịch, gân, cơ, xương, đờm, dạ, phân, nước tiểu. Hiền giả đã là bậc thầy của đầu lâu, cớ sao lại quên đi sự thật mà chính hiền giả đã từng tiên đoán? Tôn giả A Nan nhìn thẳng vào mắt Bằng Kỳ Sa, lời nói như kim châm thâm nhập vào tủy xương. Khi nhìn một tấm thân kiều diễm, hiền giả hãy nhớ rằng rồi tấm thân đó cũng sẽ già nua xấu xí, bệnh tật và chết chóc. Đó không phải là sự trốn tránh, mà là sự dũng cảm đối diện với sự thật tối thượng. Khi chết rồi, hiền giả Bằng Kỳ Sa, thân thể sẽ tiếp tục sình trương, bị côn trùng gặm nhấm, mục rửa rồi tan hoại, không còn gì cả. Ngươi thấy rõ như ngươi thấy rõ âm vang của những chiếc đầu lâu kia không? Này hiền giả, hãy khéo tu tập các pháp quán như thế. Hãy dùng trí tuệ để đối lại với tham ái. Hãy dùng lời của chánh pháp để tiêu diệt lời của nghiệp chướng. Người sẽ đạt được an tịnh. Lời giáo hóa của tôn giả A Nan đã trở thành ánh sáng dẫn đường. Bằng Kỳ Sa nhận ra, biện tài lớn nhất không phải là khả năng diễn đạt cái đẹp, mà là khả năng diễn đạt sự thật. Người tinh tấn thực hành, nỗ lực phi thường, biến tài năng thơ ca của mình thành công cụ quán chiếu. Người không còn cố gắng dìm tắt những hình ảnh luyến ái. Thay vào đó, người dùng trí tưởng tượng của mình để phân tích và mổ xẻ chúng theo phép quán bất tịnh. Người thấy rõ, cái đẹp chỉ là một khoảnh khắc chớp nhoáng, một ảo ảnh vô thường. Sau một thời gian tu tập miên mật, bền bỉ, Bằng Kỳ Sa đã vượt qua được cuộc chiến nội tâm khốc liệt nhất. Thân tâm người đạt đến sự thống nhất tuyệt đối. Trong một đêm trăng rằm, khi đang an trú sâu trong thiền định, mọi sự chấp trước về sắc, thanh, hương, vị, xúc hoàn toàn tan biến. Người buông xuống mọi gánh nặng khổ đau, chứng đắc thánh quả A-la-hán, đạt đến sự im lặng vĩnh cửu của Niết Bàn. Trong giờ khắc chứng đạo huy hoàng ấy, trí tuệ vô ngã của người tuôn trào, ngay lập tức thiên phú thơ ca, thế tục được chuyển hóa thành biện tài chân lý. Người đã làm những bài thơ hùng tráng để nói lên công phu tu tập và sự giải thoát của mình, không phải bằng sự suy nghĩ trước sau, mà bằng sự ứng khẩu tự nhiên của bậc thánh. Tài năng từng lấp lánh, nay là vô thường thôi. Cả sắc giới trong đời đều vô thường biến dịch, ngay cả thân này cũng vậy. Tâm ta từng vướng bận, này đã thấy rõ rồi. Dù ta đi khắp nơi, ái dục vẫn quấn lấy, như mạng nhện chăn tơ. Nhờ chánh pháp soi rọi, quán chiếu bất tịnh thân, thấy rõ từng thành phần là vô thường, khổ đau, vô ngã. Hiểu vậy, sống liễu tri, tâm buông bỏ mọi thứ, diệt trừ vô minh chấp ngã, đạt an vui tịnh tịch. Đó là bài thơ của sự chiến thắng, là lời tuyên bố về sự giải thoát khỏi vòng sinh tử. Tôn giả Bằng Kỳ Sa đã trở thành một vị thánh, nhưng tài năng ngôn ngữ của người thì giờ đây mới thực sự được khai mở. Tôn giả Bằng Kỳ Sa sau khi chứng thánh càng trở nên ưu tú trong hàng đệ tử Phật. Lòng từ bi và trí tuệ vô tận đã nâng biện tài của người lên một tầm cao mới. Trong một lần, trước hội chúng đông đảo, nơi chư tăng, vua chúa và dân chúng tề tựu, Đức Thế Tôn đã tuyên dương và tôn xưng người, lời tán thán như một lời tiên tri ứng nghiệm. Trong các vị đệ tử của Như Lai có đầy đủ biện tài, thì tỳ kheo Bằng Kỳ Sa là tối thắng. Danh hiệu đệ nhất biện tài hoàn toàn xứng đáng với người. Biện tài của tôn giả không chỉ giới hạn ở thơ ca. Người có thể thuyết pháp, hùng biện, nghị luận, giải thích, ứng đối. Tất cả đều xuất sắc và nhanh chóng như tia chớp. Quan trọng hơn, lời nói của tôn giả Bằng Kỳ Sa có một sức mạnh cảm hóa phi thường,
bởi nó phát xuất từ kinh nghiệm chứng đạo thực sự. Tùy vào căn cơ và hoàn cảnh của người nghe, bằng lời nói, người khéo léo truyền tải mọi giáo pháp từ giản dị như về nhân quả, đạo đức đến thâm sâu về vô ngã, niết bàn. Đối với một người đang đau khổ, lời người là dòng suối mát. Đối với một triết gia hoài nghi, lời người là mũi tên trí tuệ xuyên thẳng vào sự thật. Đối với một người tham đắm dục lạc, lời người là tiếng chuông cảnh tỉnh về sự vô thường của thân xác. Sở trường đặc biệt của tôn giả vẫn là làm thơ. Đó là thiên phú từ nhỏ, nhưng giờ đây, những bài thơ của người chỉ dành để ngợi ca sự vĩ đại của Đức Thế Tôn, công hạnh phi thường của các vị thánh tăng và sự vi diệu của giáo pháp. Mỗi lần gần Đức Thế Tôn, hoặc khi chứng kiến một công hạnh lớn, người đều sáng tác một bài thơ để dâng lên. Trong thơ người, hình ảnh Thế Tôn hiện lên vô cùng đẹp đẽ và siêu việt, vượt lên trên mọi hình dung thế tục. Thế Tôn không chỉ là bậc thầy trên đất liền, mà là muôn triệu mặt trời chiếu sáng, là bầu trời bao la, là đại dương dạt dào, sóng vỗ ôm lấy vạn vật, là người cha đã chỉ lối thoát khỏi căn nhà cháy của tam giới. Thơ của Bằng Kỳ Sa là sự kết hợp hoàn hảo giữa vẻ đẹp hùng tráng của ngôn ngữ và sự tinh khiết của chân lý. Chính vì khả năng ứng khẩu thành thơ quá phi thường, có lần một số vị tăng hiểu lầm rằng người tốn thời gian vào việc trau chuốt thơ ca mà không tập trung tu hành. Họ thầm thì tỏ ý nghi ngờ rằng Bằng Kỳ Sa chưa hoàn toàn buông bỏ thói quen thế tục. Biết được sự hiểu lầm ấy, Đức Thế Tôn đã hỏi người trước tăng chúng, không phải để kiểm tra, mà để làm rõ cho tất cả. Này Bằng Kỳ Sa, những câu thơ con làm là nhờ suy nghĩ, trau chuốt từ trước, hay ngay lúc đó con mới ứng khẩu? Tôn giả khiêm nhường, nhưng đầy tự tin vào sự giải thoát của mình, đáp: Kính bạch Thế Tôn, con không chuẩn bị trước, con không cần phải động não hay suy tính. Những câu thơ đều là do con ứng khẩu ngay lúc ấy mà thành ạ. Đó là dòng chảy tự nhiên của trí tuệ đã được khai mở, không phải là sự cố gắng của tâm phàm phu. Đức Thế Tôn tán thán, giọng người vang vọng và trang nghiêm: Này Bằng Kỳ Sa, thơ của con rất hay, con hãy cứ tiếp tục làm những bài thơ như thế, những bài thơ tràn đầy thánh hạnh. Thơ của con không phải là văn chương, mà là tuyên ngôn của giới định tuệ. Khả năng ứng khẩu thành thơ đầy đạo lý của người xuất phát từ một trí tuệ siêu việt, một nội tâm đã hoàn toàn vô ngã, một vị thánh đã viên mãn giới đức và phạm hạnh. Bằng Kỳ Sa đã chứng minh rằng biện tài chân thật không phải là một kỹ năng được học, mà là sản phẩm của sự chứng đạo. Năm tháng trôi qua, tôn giả Bằng Kỳ Sa tiếp tục dùng biện tài của mình để hoàng dương chánh pháp. Người đã giúp vô số người chuyển hóa tâm thức, buông bỏ chấp trước và tìm về con đường giải thoát. Một buổi sáng bình minh trong am thất tại khu vườn phía đông Tinh Xá Kỳ Viên, tôn giả Bằng Kỳ Sa an nhiên tọa thiền, biết được thời khắc nhập niết bàn đã tới. Cơ thể vật lý, dù là của một bậc thánh, cũng không nằm ngoài quy luật vô thường. Người ước mong được đảnh lễ Đức Thế Tôn lần cuối, để dâng lên người bài kệ cuối cùng, lời ngợi ca vĩ đại nhất. Chiều hôm ấy, Đức Thế Tôn đã đến thăm người. Ánh mắt Thế Tôn nhìn tôn giả đầy sự thương xót và mãn nguyện. Tôn giả Bằng Kỳ Sa, thân thể có phần tiều tụy, nhưng thần thái rạng ngời, chắp tay, tụng một bài kệ rất dài và vô cùng cảm động. Lời lẽ hùng tráng và bi thiết, vừa tán thán công đức Thế Tôn, vừa thúc giục những người con Phật đang hiện diện và hậu thế. Bài kệ đó là sự tổng kết toàn bộ hành trình của Bằng Kỳ Sa, từ sự chấp trước vào danh tiếng, vẻ đẹp, đến sự giải thoát khỏi chúng. Lời người như một dòng thác lũ của chân lý, quét sạch mọi nghi ngờ và sợ hãi. Trong đó có những lời hùng tráng cảnh tỉnh thế nhân, mà âm vang của nó còn mãi đến hôm nay. Ôi, Thế Tôn vô thượng, người là bậc đạo sư, đã dẫn dắt con ra khỏi rừng rậm của kiến chấp sai lầm. Con từng khao khát cái đẹp mong manh của thế giới, từng luyến ái lời ca tụng và vinh quang ảo ảnh. Nhưng nhờ pháp của người, con đã thấy rõ, cái đẹp nhất là cái không bao giờ hoại diệt. Con từng là nô lệ của lời, nay là chủ nhân của chân lý. Thân này, các hành này đều phải chịu luật chi phối. Có sinh ác có diệt, đó là luật bất di bất dịch. Các hành đều vô thường, như sương sớm chớp nhoáng. Đời người như gió thoảng, nào đâu để cậy nương. Hạnh phúc chỉ là bóng nước, tham ái là sợi dây siết chặt. Thân này sẽ mục nát,
sẽ tan vào đất bụi. Nhưng Niết Bàn, thưa Thế Tôn, là chỗ dựa không bao giờ sụp đổ. Nên hỡi những ai đang nghe, những người con Phật còn đang lạc lối, hãy phát hùng lực, đừng chần chừ do dự. Nghiêm trì pháp tinh cần, đừng để thời gian trôi qua vô ích. Diệt vô minh chấp ngã, kẻ thù lớn nhất trong tim. Vượt thoát khỏi trầm luân, hướng về sự an lạc tối thượng. Con, Bằng Kỳ Sa, đã đi đến bến bờ, giờ là lúc của chư vị. Tôn giả đã dâng lời giáo hóa này để làm bia, tán dương công đức của Thế Tôn, ngợi ca bậc thánh vĩ đại và khiến chúng sinh giác ngộ thoát khỏi khổ sầu. Người lặng lẽ đảnh lễ Đức Thế Tôn 3 lần, thể hiện lòng biết ơn vô hạn. Đêm xuống, trong ánh trăng dịu dàng, khuya khoắt chiếu rọi tinh xá kỳ viên, Tôn giả Bằng Kỳ Sa an tĩnh nằm trên giường, tâm trí hoàn toàn thoát khỏi mọi khổ đau. Người nhắm mắt, an trú dần vào các tầng thiền sâu nhất, tứ thiền, tứ vô sắc định, rồi nhẹ nhàng và thanh thoát, như một ngọn lửa đã hoàn thành sứ mệnh soi sáng. Người xả bỏ tấm thân ngũ uẩn, nhập vào Niết Bàn tịch diệt vĩnh cửu. Ngoài vườn, cơn gió lạnh thổi bay những cánh hoa vừa chạm đất, mang theo hương vị của sự giải thoát tuyệt đối. Tiếng sấm của biện tài nay đã im lặng, nhưng chỉ để lại âm vang vĩnh cửu của chân lý. Tôn giả Bằng Kỳ Sa đã an trú trong Niết Bàn, nhưng hình ảnh của người vẫn sống mãi với đạo Pháp. Với danh hiệu đệ nhất biện tài, người để lại cho nhân gian vô số những bài kệ thiêng liêng, sâu sắc, được chư tăng đời sau tụng đọc như một minh chứng cho sức mạnh chuyển hóa của chánh Pháp. Hành trình của người là lời tuyên ngôn hùng hồn nhất. Thiên tài thế tục chỉ có thể biết được cái hữu hạn của sự sống và cái chết. Nhưng khi thiên tài ấy quay về với chánh Pháp, nó trở thành công cụ của trí tuệ vô thượng, có khả năng khai mở tâm trí cho cả nhân loại. Lời thơ, lời giảng của tôn giả là mặt trời chân lý mở ra, giúp chúng sinh đau khổ có nơi nương tựa. Sự tin chuyên bền bỉ trên con đường tu hành của người là bài học quý báu, là tấm gương sáng cho chúng sinh học tập. Cuộc đời người như một lời tuyên ngôn, dù nghiệp chướng thế tục có lớn đến đâu, dù tham ái có quấn lấy mạnh mẽ đến mấy, chỉ cần quay về với pháp quán của Đức Thế Tôn, tinh tấn tu tập, không nói lời sai, chuyên tâm thiền định, học theo Ngài, thì giải thoát là điều chắc chắn. Hạnh nguyện của tôn giả Bằng Kỳ Sa vẫn còn đó, nhắc nhở chúng ta vượt qua mọi thử thách, vững bước trên con đường giải thoát. Công hạnh và biện tài của người mãi mãi là ngọn đuốc rực sáng, dẫn dắt chúng sinh tìm về tựa nương dưới chánh Pháp của bậc đạo sư. Nam mô Bằng Kỳ Sa tôn giả. Tôn giả Bằng Kỳ Sa đã đi xa, nhưng ngọn lửa họ thắp lên vẫn còn soi sáng. Hành trình của người đã chứng minh rằng đức tin về nhân quả nghiệp báo không phải là một sự trốn tránh khỏi cuộc đời, mà là một hành động dũng cảm tuyệt đối, là sự đối diện can trường với sự thật vô thường của chính mình. Người đã dùng thứ tài sản quý giá nhất của mình biện tài để phụng sự chân lý, thay vì phụng sự cái tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quý báu để lắng nghe câu chuyện đầy cảm hứng này về đệ nhất biện tài. Hy vọng rằng hành trình từ thiên tài thế tục đến thánh giả A-la-hán của tôn giả Bằng Kỳ Sa sẽ là nguồn cảm hứng mãnh liệt để chúng ta học cách làm chủ ngôn ngữ và sống nhân ái, can đảm hơn mỗi ngày. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, xin đừng ngần ngại like và chia sẻ để ánh sáng của các vị thánh được lan tỏa rộng hơn. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những câu chuyện tiếp theo.